Sự khắc nghiệt của thiên nhiên ở Alaska. Tháng 2 ở Alaska, thời tiết lạnh giá và bão tố. Tại những điểm tận cùng của bang, 3 đội khác nhau đã sẵn sàng. Nhiệm vụ của họ khác nhau, nhưng tất cả cùng chia sẻ một mục tiêu duy nhất: hoàn thành công việc khó khăn và quay trở về nguyên vẹn. 1, 2, 3. Thủy thủ đoàn đã từng thành công nhờ sự trợ giúp của những cỗ máy. Mỗi chiếc được xây dựng để đảm nhận những môi trường khắc nghiệt khác nhau. Ở phía đông nam, tàu kéo đại dương Corbin Foss đang băng qua vịnh Alaska, kéo theo một xà lan lớn chứa đầy chất hóa học nguy hiểm. Phía trước là những cơn gió mạnh và những lớp băng lạnh giá có thể ảnh hưởng đến cả xà lan và tàu kéo. Về phía dốc Bắc, giàn khoan dầu di động khổng lồ Doyle Rig 16 đã sẵn sàng di chuyển qua vùng biển đóng băng lạnh giá. Thử thách của họ là cuộn 12.000 tấn thép trên con đường băng đi qua đại dương mà không làm vỡ băng. Xa hơn về phía tây nam, tại cảng Hà Lan, chiếc tàu lớn nhất trong hạm đội đánh cá Mỹ, Alaska Ocean, đang nhổ neo để tránh chặng đường 1.287 km đầy nguy hiểm tại biển Bering. Xuất phát từ một hòn đảo ở phía nam đến đảo Pribilof xa xôi, con tàu sẽ phải đương đầu với một vùng biển hung dữ và những cơn bão khủng khiếp để đi theo những đàn cá lớn nhất thế giới, cá Minh Thái Alaska. 8 giờ sáng, còn 2 tiếng nữa mặt trời mới mọc. Nhưng 150 người đã sẵn sàng cho một chuyến đi dài. Họ sẽ làm việc hết mình trong 3 tuần tiếp theo. Công việc rất nặng nhọc và thậm chí có cả thương vong. Trong 20 năm qua, đã có hơn 300 ngư dân thiệt mạng trong nước biển Alaska. Ở trên biển Bering, dòng khí lạnh từ Bắc Cực gặp dòng khí nóng từ Thái Bình Dương tạo nên một luồng áp suất có thể cuốn trôi tất cả mọi thứ trên đường nó đi qua. Những con sóng có thể cao tới 12 mét, tốc độ gió lên tới 225 km/h, và tầm nhìn cực kỳ bị hạn chế. Tôi chưa bao giờ chứng kiến cơn mưa vào một vùng biển hung dữ như thế này. Chúng ta chỉ thường nghe kể, nhưng khi trải nghiệm nó thì lại hoàn toàn khác. Những điều kiện tự nhiên khắc nghiệt như vậy ảnh hưởng rất lớn đến con tàu. Nó làm yếu đi các kết cấu, làm hỏng radar và thậm chí là cả máy móc. Để chống chọi với những con sóng và băng đá, toàn bộ tàu Alaska Ocean được gia cố với một lớp đai thép dày 0,3 cm. Để có thể tồn tại được trên biển trong một thời gian dài, các kỹ sư đã thiết kế con tàu thành một thành phố nổi với 7 boong và một diện tích sử dụng khoảng 400 m². Đây là một xưởng chế biến cá, phòng ở tiện nghi cho 160 người, một nhà hàng và một phòng khám. Để vượt qua được một vùng biển rộng lớn và những cơn bão khủng khiếp, con tàu được trang bị động cơ chính 6.000 sức ngựa và 3 động cơ dự phòng. Nếu được đổ đầy nhiên liệu và mang đủ lương thực dự trữ, con tàu sẽ hoạt động được trên bãi biển trong hơn 30 ngày. Trên đài chỉ huy, thuyền trưởng Scott Simon đang đánh dấu chặng đường đi đầu tiên. Cảng Hà Lan ở ngay kia, một nửa số công việc sẽ được hoàn thành trong những tuần đầu tiên, và tiếp theo chúng tôi sẽ đi theo hướng Đông Bắc. Ông muốn đi tới vùng ngư trường cách đó 80 km về phía Đông Bắc có tên gọi Hosel. Chúng tôi đang ở trong khu vực nguy hiểm, độ dốc của đáy biển lớn, nước chảy xiết. Tuy vậy, ngư trường này lại có rất nhiều cá. Scott đang tìm khu vực tập trung nhiều cá Minh Thái Alaska, và những công nghệ cao được thế hệ ngư dân đầu tiên của Alaska ứng dụng cũng tham gia vào cuộc tìm kiếm này. Chúng tôi sử dụng 2 màn hình này vào việc tìm kiếm đàn cá. Các vạch này tương ứng với độ sâu của biển, còn đây là thiết bị định vị thủy âm được thiết kế sử dụng cho mục đích quân sự. Nó có thể theo dõi được một góc 360 độ xung quanh con tàu. Tuy nhiên, việc không tìm được đàn cá không phải là mối lo duy nhất của Scott. Vùng biển này thực sự rất dữ dội và xung quanh khu vực này có rất nhiều xác tàu đắm. Vì đây là ngư trường rất tiềm năng, có nhiều tàu đánh cá thường xuyên qua đây nhiều năm. Bên ngoài, nhiệt độ là 15 độ C. Thủy thủ tàu đã sẵn sàng cho mẻ lưới đầu tiên. Họ tập trung chú ý vào lưới. Mẻ lưới đầu tiên có thể quyết định sự thành bại của cả chuyến đi.
Chúng tôi phải kéo thẳng ra và thả xuống. Lưới cá là một cấu trúc được đặt làm sao cho vừa với chiếc tàu biển khổng lồ. Với chiều dài 30 mét, chiếc lưới đánh cá có hình phễu tạo nên một khu vực diện tích rộng 2.787 mét vuông. Có lẽ đây là chiếc lưới lớn nhất nước Mỹ. Các cảm biến được đặt trên lưới gửi thông tin về đài chỉ huy. Chúng tôi đặt các cảm biến ở đây. Nếu cá lọt vào lưới, chúng tôi sẽ biết ngay. Tình hình có vẻ khả quan, nhưng họ vẫn phải chờ khoảng hơn 4 tiếng nữa mới có được kết quả chính thức. Giờ chúng tôi đã sẵn sàng để kéo lên. Bạn có thể thấy dây kim loại bố trí ở kia đang được kéo lên khoảng hơn 5 phút nữa. Khi chiếc tời kéo chiếc lưới khổng lồ trở lại, nếp nhăn trên những khuôn mặt thủy thủ dường như giãn ra. Họ bắt được một thứ gì đó lớn, nhưng không phải cá Minh Thái Alaska. Cách đó 2.253 km về phía đông nam, trên vịnh Alaska, tàu Corbin Foss đi vào Prince Rupert kéo theo xà lan lớn chứa đầy các thanh ray. Xây dựng hệ thống đường ray tại Alaska là một công việc cực kỳ khó khăn. Hệ thống đường ray kết thúc tại Prince Rupert, Canada. Sau đó lại bắt đầu một chặng dài 1.287 km về phía tây bắc đi qua vịnh Alaska tới Whittier. Tàu Corbin Foss đi qua nơi này khoảng 35 lần mỗi năm, vận chuyển 145.000 tấn hàng hóa cần thiết cho người dân Alaska. Chúng tôi thường tới những vùng biển mà các con tàu lớn không thể vào. Do vậy, điều kiện địa hình rất khó khăn và các chuyến đi rất nguy hiểm. Vịnh Alaska là một khu vực đầy những cơn bão chết chóc. Tốc độ gió có thể lên tới hàng trăm km mỗi giờ, và sóng thì cao tới hơn 18 mét. Khi đã vào tới đây, chúng tôi chỉ còn đường tiến lên vì không thể quay lại được. Cho dù vùng biển này có quá nhiều giông bão, nhưng chúng tôi vẫn phải vượt qua. Thách thức của con tàu là phải kéo theo những xà lan cực lớn và nặng qua một chặng đường dài trong điều kiện băng giá và biển động. Điều này cần đến rất nhiều sức mạnh. Tàu Corbin Foss được trang bị hệ thống động cơ đôi di động, có công suất hơn 8.000 sức ngựa. Nó giúp con tàu trở thành một trong những tàu kéo đại dương mạnh mẽ nhất trên thế giới. Với cáp kéo bằng thép dày 7,62 cm, Corbin Foss có tải trọng hơn 11,7 triệu kg. Đây là xà lan lớn nhất trên thế giới, lớn hơn cả một sân bóng đá, và khả năng vận tải tương đương với hơn 50 đoàn tàu hỏa. Thách thức đầu tiên của thuyền trưởng Ackerland là đưa chiếc xà lan khổng lồ cập bến Prince Rupert trong điều kiện gió mạnh và khoảng cách tiếp cận chỉ 4,8 mét. Chúng tôi phải cho tàu kéo quay đầu và chạy song song với xà lan để đưa nó vào bến. Trong một thao tác mà thủy thủ đoàn gọi là tiếp cận, thuyền trưởng đưa tàu kéo vào dọc theo xà lan và dùng dây kết nối chúng lại. Họ phải sắp xếp các tuyến vận chuyển sao cho khớp nối với trên bờ và tránh làm hỏng bến cảng. Để thực hiện những thao tác tinh tế này, tàu kéo phải sử dụng van tiết lưu để đạt công suất 500 sức ngựa, giúp nó giữ vị trí ổn định. Đài chỉ huy nghe rõ trả lời. Dừng lại. Những toa hàng trống được chuyển ra và thay bằng những toa chứa đầy hàng hóa. Mọi thao tác phải được tiến hành vô cùng cẩn thận. Những chiếc xe chứa đầy hóa chất, khí metan, các chất phụ gia cho dầu khí. Chúng tôi phải đưa thanh chắn vào vị trí để ngăn tàu bị trật bánh trong điều kiện thời tiết khắc nghiệt như thế này. Mới được tuyển dụng vào vị trí giúp việc, anh chàng thủy thủ trẻ đã phải khá vất vả để chứng minh khả năng của mình trước những người thợ đầy kinh nghiệm. Sau khi số hàng hóa đã được chất lên toa, tàu kéo lại hướng về phía bắc. Họ đã đi được 4 ngày trong cuộc hành trình, vượt qua 1.287 km biển động và thời tiết bất thường. Thuyền trưởng Ackerland biết rõ rằng sự bình yên này chỉ là khoảng lặng trước cơn bão. Ở phía đông nam Alaska,
Tàu kéo đại dương Corbin Fox tiến theo hướng chính bắc, kéo theo một xà lan lớn chứa đầy cát thanh ray. Trong 644 km đầu tiên, tàu kéo hướng về phía bắc biển băng Whittier qua vùng cán chảo Alaska. Sợi dây cáp bằng thép dài nửa dặm là thứ duy nhất điều khiển chiếc xà lan không người lái dài 122 mét. Nếu bị đứt, xà lan có thể bị đung đưa mạnh và làm tràn hóa chất ra ngoài. Sợi dây cáp nặng 19 tấn này tạo nên một đường vòng cung để giúp nó không bị quá căng dẫn đến bị đứt. Khi tàu di chuyển, sợi dây là thứ duy nhất điều khiển xà lan. Chúng tôi không muốn treo dây căng lên bởi thời tiết ở đây cực kỳ khắc nghiệt, và đó cũng là vấn đề lớn nhất mà chúng tôi phải đối mặt. Những thủy thủ có kinh nghiệm dường như cảm thấy được cả độ căng của sợi cáp. Tôi có cảm giác như có người túm tóc từ đằng sau và kéo đầu mình lại. Lyle điều khiển bánh lái trong khi các thủy thủ khác giám sát đầu tời đang kéo sợi dây dài hàng trăm mét. Người thủy thủ này phải giữ cho tời hoạt động không ngừng để giữ dây kéo. Tôi phải đảm bảo tời hoạt động liên tục, tuy nhiên đôi khi cũng có những rủi ro xảy ra. Thuyền trưởng Lyle đang điều chỉnh lại dây cáp kéo. Khi xà lan đã chạy ổn định, ông phải hội ý với các thủy thủ. Phải mất khoảng 5 phút để điều chỉnh cho hợp lý tốc độ của tàu kéo và xà lan để tránh mọi sơ suất có thể xảy ra. Thảm kịch vừa qua đã nhắc họ nhớ rằng buổi họp này không chỉ mang tính thủ tục. Năm 2006, một tàu kéo Fox khác, chiếc Justin Fox đã bị chìm cùng với thủy thủ đoàn. Tôi nghĩ họ đã bị mất chính thủy thủ. Họ cho người xuống nước mà không có đồ bảo hộ nào, họ có vẻ bị mất bình tĩnh. Thủy thủ giúp việc Mark hiểu rất rõ sự cố, vì cậu đã ở trên bon chiếc Justin khi làm nhiệm vụ cứu hộ. Chúng ta phải chắc chắn bóng đèn này hoạt động. Lần đó chúng tôi gần như không thể biết những người khác ở đâu cho đến khi nhìn thấy đèn sáng. 6 tiếng sau, các thủy thủ đã sẵn sàng ở vị trí của họ. Có trục trặc xảy ra ở chỗ chiếc tời. Một cơn bão đang đến gần, gió giật mạnh và chiếc xà lan chao đảo. Tôi phải giữ ổn định cho chiếc xà lan, muốn như vậy phải điều chỉnh tời và dây kéo cho hợp lý. Tôi hy vọng mọi việc sẽ tốt đẹp. Sóng biển cao 3 mét, gió giật 48 km/h. Rob phải bảo đảm an toàn cho dây tời của tàu trước khi cơn bão đổ bộ đến. Nếu bị đứt đột ngột, dây tời có thể gây ra những tai nạn thảm khốc. Trong điều kiện thời tiết như thế này, chúng tôi có rất nhiều việc để làm. Nhiệm vụ của Rob đã hoàn thành. Gió bắt đầu mạnh hơn. Tuy nhiên, chiếc xà lan vẫn còn phải đối mặt với nhiều thách thức khi tiến vào cửa vịnh. Cách đó 1.770 km về phía tây, trên tàu Alaska Ocean, thuyền trưởng Simon đang tiến hành cuộc rượt đuổi đàn cá Minh Thái Alaska trong làn nước lạnh giá. Biển Bering luôn chứa đầy những bất ngờ và mẻ lưới đầu tiên được kéo lên mang theo một trong những bất ngờ đó. Lưới của chúng tôi bị mắc vào một khoang bắt cua bằng sắt. Thủy thủ đoàn vất vả tháo dây thừng từ những thứ rác rưởi mà lưới kéo phải. Việc này mất rất nhiều thời gian quý báu, vì thủy thủ phải làm sạch lưới trước khi thả xuống biển. Chúng tôi phải kéo lưới lên, gỡ bỏ những thứ mắc phải trên đó. Việc này khiến cho thời gian mỗi mẻ lưới của chúng tôi bị trì hoãn. Với hơn 90 tấn cá đằng sau, lực kéo của dây thật đáng kinh ngạc. Tất cả mọi người đều có một suy nghĩ chung, liệu họ có thể giữ được cho đến khi lưới được kéo lên không? May mắn thay, dây kéo đã được giữ vững. Một thủy thủ tiến đến mở cửa lưới. Trông có vẻ rất nhiều cá, nhưng so với tiêu chuẩn của tàu Alaska Ocean, đây là một mẻ lưới đáng thất vọng. Họ bắt được ít hơn 1 tấn so với dự tính. Một mẻ lưới tồi chắc chỉ được 6 hoặc 7 tấn. Vì bị mắc vào nhiều rác ở dưới biển nên mẻ lưới này của chúng tôi không đạt so với tính toán.
Đó là một mẻ lưới tồi, nhưng cũng đủ để cho xưởng sơ chế phía dưới phải hoạt động hết công suất. Trong khu vực có diện tích rộng 1.115 m² này, các công nhân phải phân loại và rửa cá với tốc độ 750 con một phút. Cá được đánh bắt sẽ được đưa xuống xưởng theo dây chuyền. Chúng tôi phải vận hành gần như cả ngày. Cá được rửa sạch, phân loại rồi đóng hộp bảo quản trong suốt cả hành trình. Ở đây có 4 xưởng khác nhau làm việc 24/24 với 120 công nhân và hoàn toàn là dây chuyền chế biến tự động. Những phế phụ phẩm sẽ được phân loại để làm phân bón. Phần còn lại sẽ được cắt lát, làm đông và đóng thùng. Ở một dây chuyền khác, cá được nghiền nhỏ lại. Trứng cá, thực phẩm đắt đỏ và rất được ưa chuộng ở châu Á, được rửa sạch và làm đông lạnh ngay lập tức. Chúng được bảo quản trong các khay lạnh để giữ tươi. Thử thách của các công nhân là giữ cho nhà máy vận hành với công suất cao nhất, khoảng 20 tấn cá một giờ. Duy trì ổn định sự hoạt động của các dây chuyền là ưu tiên hàng đầu của chúng tôi. Nếu làm chậm lại, chúng tôi phải điều chỉnh toàn bộ hệ thống. Và nếu phải điều chỉnh, thật khó để đảm bảo chất lượng nhất quán. Mọi người ở đây phải làm việc liên tục, trông họ rất bận rộn. Đây là một nơi bận rộn và không có chỗ cho những sai sót. 18 năm trước, tôi làm việc trên một chiếc thuyền đánh cá Nhật Bản. Một trong số máy đã bị kẹt. Tôi cố gắng để lấy số cá đó ra khỏi máy và bị trượt tay. Sơ suất đó đã lấy đi bàn tay trái của Konichi Yoshida. Vận hành dây chuyền rất nguy hiểm và thỉnh thoảng tai nạn vẫn xảy ra. Sau 6 ngày buông lưới, thuyền trưởng cảm thấy rất thất vọng. Càng ngày số lượng cá càng ít đi, chúng tôi không thể đánh bắt ở khu vực này nữa. Scott nhổ neo và tiến về khu vực Mushroom, cách đó khoảng 193 km về phía tây bắc. Đây là một quyết định ẩn chứa nhiều rủi ro. Scott phải cho dừng cả hai hoạt động đánh bắt cá và chế biến khi cho tàu di chuyển. Biển Bering đang động dữ dội và con tàu Alaska Ocean phải đối mặt với những thách thức rất khắc nghiệt của tự nhiên. Cách đó 1.609 km về phía bắc, trên vịnh Prudhoe, nhiệt độ đang ở dưới mức -5 độ và các công nhân tại mỏ dầu đang phải đối mặt với một điều kiện làm việc cực kỳ khắc nghiệt. Công việc của họ là lắp đặt hệ thống cho một giếng dầu. Họ chỉ có thể hoàn thành công việc này với sự giúp đỡ của chiếc siêu máy. Royal Rig 16 là một chiếc máy khoan loại mới được lắp đặt trên bánh xe và có khả năng hút đến từng giọt dầu cuối cùng ở vịnh Prudhoe, nơi có mỏ dầu 35 năm tuổi. Nhiệt độ ở đây giảm xuống còn âm 70 độ C. Tốc độ gió lên trên 128 km/h. Vì thế, siêu máy Rig 16 được bọc một lớp kim loại để bảo vệ các công nhân và hệ thống máy móc. Bắc Cực là vùng đất không ổn định. Vì vậy, để có thể hoạt động được, giàn khoan sử dụng một công nghệ khoan ngang mới. Nó có thể khoan và vươn tới những giếng dầu từ một vị trí cố định. Bản thân giàn khoan cũng có khả năng cơ động. Khi hoàn thành công việc, nó biến đổi trạng thái thành một loại phương tiện và được lái đi nơi khác. Lúc này, các công nhân đang phải tập trung sửa chữa một lỗi ở độ sâu 610 m dưới giếng dầu. Hiện giờ tôi chỉ mặc một chiếc áo mong manh này, nhưng ở bên ngoài nhiệt độ xuống rất thấp. Bên ngoài gió giật mạnh và cái lạnh có thể hủy diệt cả con người lẫn máy móc. Chúng tôi không dám ra ngoài vì gió và lạnh sẽ khiến cơ thể đông cứng chỉ trong 30 phút. Bên trong, nhiệt lượng tỏa ra từ động cơ được tái sử dụng để đảm bảo nhiệt độ giữ ở mức 30 độ C. Các công nhân đang cố gắng thay thế phần ống thép bị ăn mòn xuống dưới đáy giếng. Họ phải kéo ra khoảng 27 mét ống xích cho mỗi lần. Chúng tôi phải rút đường ống cũ ra và thay thế đường ống mới. Đây là một công việc buồn tẻ, nhưng nếu giếng dầu không hoạt động đồng nghĩa với việc doanh thu sẽ bị giảm 1/4 triệu đô la mỗi ngày. Khi thay xong ống, chúng tôi lên phía trên và chuyển tới các giếng khác.
Và lúc mặt trời Bắc Cực lặn thì công việc cũng hoàn thành. Bây giờ đến phần việc khó khăn nhất, di chuyển các thiết bị đi 24 km về phía Bắc trên một khu vực địa hình thiếu bền vững tới hòn đảo nhân tạo trong thời tiết lạnh giá. Trên dốc Bắc Alaska, siêu máy Dragon Rig 16 đã sẵn sàng vượt qua con đường lạnh giá dài 24 km để đến nơi làm việc mới. Chúng tôi khởi động động cơ và điều khiển thiết bị di chuyển. Nghe có vẻ đơn giản nhưng không hẳn là như vậy. Trước khi cỗ máy khổng lồ này di chuyển, kíp làm việc phải ngắt kết nối với giếng dầu và đóng nắp lại để khí ga tự nhiên bị nén không thoát ra ngoài gây nguy hiểm cho mọi người. Đòn bẩy thủy lực khổng lồ hay còn gọi là bệ thủy lực đặt bánh xe xuống, từ từ nâng toàn bộ thiết bị có trọng lượng 1.200 tấn lên khỏi mặt đất. Các bạn thấy không, chúng tôi đang nâng thiết bị lên. Khi giàn khoan đã được nâng lên độ cao 0,2 mét so với mặt đất, một bộ bánh xe đóng vai trò là bánh xe định hướng khổng lồ cao 3,6 mét được đưa vào vị trí. Giàn khoan được lắp trở lại vào các bánh xe. Sau đó, 1.133 tấn thiết bị được đặt lên trên xe với tải trọng trung bình 84 tấn trên 1 mét vuông. Nếu lớp xe bị nổ, sức công phá sẽ không khác gì một quả lựu đạn. Mọi người đều rất căng thẳng. Lúc này, từ một khoảng cách an toàn, xa miệng giếng dầu, mọi thao tác gần như đều được tiến hành từ xa. Các chốt an toàn còn lại đã được giải phóng để thiết bị hoàn toàn được đặt trên các bánh xe. Kỹ sư điều khiển luôn thông báo tình hình cho mọi người. Anh có bộ đàm không? Đưa tôi một cái. Ta đi ra ngoài đó thôi. Được rồi. Sẵn sàng chưa? Vâng, chúng tôi đã sẵn sàng. John, đi thôi. Kéo phanh lên. Người vận hành bắt đầu điều khiển thiết bị. Khối thép dài 40,5 mét từ từ hạ xuống. Ở nhiệt độ thấp như thế này, thép nhanh chóng bị co lại. Nếu dây cáp bị đứt gãy, toàn bộ hệ thống có thể bị đổ và 75 tấn kim loại sẽ rơi xuống các công nhân bên dưới. Làm tốt lắm. Vâng, dễ thôi mà. Thiết bị đã được hạ xuống an toàn. Trước bình minh, Rig 16 đã có thể lăn bánh với tốc độ 3,6 km/h. Trong 22 km đầu tiên, nó phải vượt qua con đường phủ đầy tuyết mới được làm. Chỉ cần một sai sót, 1.200 tấn thiết bị sẽ lật nhào. Phải cần tới 2 người lái để giữ con quái vật này đi đúng đường. Một người ở đằng trước và một người ở đằng sau. Nó gần như không chuyển hướng mà đi theo một tuyến đường có sẵn. Một nhóm các công nhân hỗ trợ đi bộ dọc theo hai bên đường. Tôi có thể nhìn thấy họ từ khoang lái và nhờ đó có thể căn đúng đường đi. Để tham khảo, phẩm màu được rải trên đường qua thiết bị đặt cạnh lốp ở phía trước của giàn khoan. Dòng màu xanh sẽ giúp người lái ở phía sau biết được mép phía ngoài của lốp xe. Nhờ vết màu đó, tôi có thể căn được bánh xe phía sau một cách chính xác. Tuy nhiên, việc di chuyển giàn khoan chỉ là một phần của công việc. Họ còn phải di chuyển một tòa nhà 3 tầng được kíp làm việc sử dụng làm nơi ăn nghỉ. Chúng tôi sử dụng ngôi nhà này làm nơi nghỉ ngơi và sinh hoạt hàng ngày. Chúng tôi đang định di chuyển nó tới đảo Endicott cách đây khoảng 24 km. Tòa nhà được thiết kế phù hợp với cuộc sống trong môi trường khắc nghiệt ở Bắc Cực. Đây là phòng tôi. Ngôi nhà nặng 330 tấn này được 12 công nhân sử dụng trong ca làm việc kéo dài 2 tuần của họ. Chúng tôi phải giữ nhiệt và đèn luôn sáng. Mọi thứ phải được đảm bảo. Tất nhiên đó là bởi điều kiện thời tiết ở đây cực kỳ khắc nghiệt. Chúng tôi có thể tắm, giặt ủi và nấu ăn. Ở đây cũng rất vui. Chúng tôi gọi nơi này là thiên đường. Đã đến lúc đóng gói hành lý và lên đường. Chúng tôi tháo dỡ các chân đỡ của tòa nhà rồi móc nó vào một xe đầu kéo và lên đường.
Chiếc xe khởi hành an toàn đến đảo Endicott. Tuy nhiên vẫn có nguy hiểm tiềm tàng ở phía chân trời. Cơn bão đang tiến về từ phía Tây mang theo những cơn gió mạnh, và đó không phải là mối nguy hiểm duy nhất. Cách đó 1.600 km về phía nam, tàu kéo Corbin Foss đang trong ngày thứ hai của cuộc hành trình 4 ngày để tới Whittier. Chúng tôi đang tiến vào eo biển băng giá. Đó cũng là chặng cuối cùng để tới Whittier. Nơi này được gọi là eo biển băng giá và có lý do của nó. Sự chênh lệch về nhiệt độ trong những khoảng núi hẹp tạo ra những cơn gió có tốc độ hàng trăm km/h. Tàu kéo phải di chuyển khi mực nước biển dâng cao và nhiệt độ thấp. Đó là một sự kết hợp nguy hiểm. Chúng tôi đã đi qua góc đảo, gió bắt đầu mạnh lên và nhiệt độ đã giảm xuống vài độ so với trước. Nhiệt độ thấp khiến cho con tàu bị phủ một lớp băng ở vỏ ngoài. Đây là một trong những chặng đường khó khăn nhất mà chúng tôi phải vượt qua. Băng khiến cho trọng lượng của đầu tàu tăng lên. Tàu Corbin Foss được thiết kế có trọng tâm dồn về giữa tàu để giảm thiểu các tác động của băng giá. Tuy nhiên, không có con tàu nào có thể chịu được tình trạng này lâu dài. Có rất nhiều sự cố có thể phát sinh trong tình trạng băng tuyết thế này. Tất nhiên, chúng tôi không muốn những điều như vậy xảy ra. Khoang lái nhanh chóng bị phủ với một lớp băng đá dày 15cm. Đã đến lúc phải hành động. Và đây cũng là công việc duy nhất họ có thể làm. Chúng tôi dùng gậy để phá băng giải phóng cho khoang lái. Khối lượng băng có thể lên tới hàng trăm km. Đây là công việc khá nặng nhọc. Sau 20 giờ, dốc sức chiến đấu với sóng biển và băng đá, thủy thủ đoàn đã vượt qua cơn bão. Ổn rồi, chúng ta vẫn duy trì được tốc độ di chuyển. Băng qua Cape Spencer, tàu kéo đi vào cửa vịnh Alaska. Thuyền trưởng Ackerland đang nghiên cứu các dữ liệu thời tiết. Đây là tình hình thời tiết biển, sóng có thể cao tới 10 mét, nước biển ngoài kia đang dâng lên cao. Ở một góc khác, Lai đang sử dụng vũ khí công nghệ cao của mình. Tôi có ở đây các thông tin dự báo thời tiết, các cảnh báo sớm và các thông tin dành cho các hoa tiêu hàng hải. Đây là hệ thống định vị toàn cầu GPS, còn kia là tất cả các giao diện của màn hình radar theo dõi đường đi của con tàu. Khi đổi hướng, Lai trao tay lái cho phó thuyền trưởng Chris Mark. Được rồi, mọi thứ có vẻ đều tốt. Nếu có vấn đề gì thì thông báo cho tôi nhé. Phía trước trông như một tuyến đường hàng hải bình yên. Tuy nhiên, vào mùa đông ở vịnh này, vẻ bề ngoài chỉ là sự lừa dối. Thuyền viên trẻ nhất của tàu Corbin đang trải qua một đêm đầy gay go. Cách đó hàng trăm km về phía Tây, trên biển Bering, 150 thuyền viên của tàu đánh cá Alaska Ocean cũng đang đối mặt với cuộc chiến của riêng họ. Gió sẽ mạnh trong một vài ngày tới, tốc độ di chuyển của chúng tôi đang bị chậm lại. Một vùng thấp đang di chuyển vào khu vực này và có những con sóng cao 7 mét va đập mạnh vào con tàu dài 122 mét. Dưới khoang máy, một trong những xi lanh đã ngừng hoạt động và các kỹ sư phải tắt đi để sửa chữa. Giờ đây, họ biết rằng hoàn thành công việc sửa chữa là điều duy nhất giúp con tàu không bị những con sóng hung dữ nhận chìm. Cách nơi này không xa, vào tháng 12 năm 2004, tàu hàng IU dài 213 mét đã phải bắt buộc tắt toàn bộ động cơ để sửa chữa trong suốt cơn bão. Con tàu bị chết máy và đã đi lệch 160 km khỏi hành trình đã định. Cuối cùng, nó đã bị mắc cạn. Tôi đã thấy 2 điểm tiếp cận. Đã rõ, 2 điểm tiếp cận. Máy bay trực thăng của lực lượng bảo vệ bờ biển đang cố gắng đưa thủy thủ đoàn thoát ra khỏi con tàu đang chìm dần. Tôi đã thấy 2 người trên bon. Tôi sẽ đưa họ lên máy bay. Máy bay trực thăng đã đưa 18 người đến nơi an toàn trước khi cơn bão đến. Chúng tôi đã đưa được nạn nhân lên bon. Sau đó, trong lần cứu hộ cuối cùng, chiếc máy bay đã bị một con sóng lớn trùm lên.
Nhờ có các thiết bị khẩn cấp, các phi công đã sống sót một cách kỳ diệu. Tuy nhiên, 6 thủy thủ còn lại trên tàu đã bị chôn vùi dưới các con sóng băng giá. Vài phút sau, tàu Celadon IU đã bị gãy làm đôi. Ngay cả những con tàu lớn và mạnh mẽ nhất trên thế giới cũng không thể đứng vững trước những con sóng hung bạo của biển Bering. Tàu Alaska Ocean đã thoát nạn một cách dễ dàng khi máy móc được sửa chữa xong, và thuyền trưởng Scott Simon hướng dẫn cho tàu an toàn đến ngư trường mới. Con tàu đã bị chậm trễ nhiều so với kế hoạch, và thuyền trưởng phải nhanh chóng đưa lưới đánh cá trở lại mặt nước. Tôi cố gắng buông lưới từ cách đây 15 phút, nhưng có quá nhiều việc phải làm và chúng tôi vẫn bị chậm trễ. Giờ tất cả mọi người chỉ có thể chờ đợi. Sau 4 tiếng, khoảnh khắc mà họ mong đợi cũng đã đến. $97 97 tấn cá, gần với năng suất cao nhất, và ngoài ra còn nhiều tin tốt lành hơn đang đến với họ. Chúng ta có 8,1 tấn cá đực, 66,1 tấn cá cái. Thống kê mẻ lưới cho biết họ đã bắt được rất nhiều cá cái và thu được nhiều trứng cá có giá trị cao. Các bạn, chúng ta có rất nhiều quý cô tối nay. Vâng, đúng vậy. Đối với đoàn thủy thủ của tàu Alaska Ocean, mọi thứ có vẻ tiến triển tốt hơn. Sau 10 ngày trong chuyến hành trình dài 3 tuần, thuyền trưởng Scott đã quyết định mạo hiểm di chuyển tới những ngư trường xa hơn trên biển Bering. Tuy là một thủy thủ khá mê tín, nhưng ông cũng là người rất quyết đoán. Trách nhiệm của tôi rất lớn. Tuy nhiên tôi có suy nghĩ nếu đi về phía Nam, chúng tôi có thể làm mọi thứ khác đi. Tôi chỉ cố gắng thay đổi chút thôi. Cho đến giờ, quyết định của ông đã tỏ ra đúng đắn. Tàu Alaska đã bắt được 360 tấn cá mỗi ngày, cung cấp đủ protein cần thiết cho hơn 200.000 người mỗi tuần. Tuy nhiên, do phải lao động hết sức mình để bù lại khoảng thời gian đã mất, họ lại phải đối mặt với những khó khăn mới. Tối hôm qua vào khoảng 7 giờ 30 phút, David gõ cửa phòng tôi, gọi tôi dậy và nói rằng có người bị thương. Bên dưới boong tàu, trong dây chuyền sơ chế, Peter Nicol có nhiệm vụ vận hành một cái máy cắt. Chiếc máy bị kẹt và khi tôi cố gắng lấy cá ra khỏi đó, các lưỡi cắt bắt đầu di chuyển và kéo tay tôi vào. Anh ấy bị mất rất nhiều máu. Chúng tôi đã cố gắng cầm máu. Tuy nhiên tình trạng của anh ấy rất tệ và chúng tôi rất lo lắng. Tôi có cảm giác bị bỏng rát. Tôi nghĩ tay mình vẫn còn đó. Nhưng không, nó không còn nữa. Bạn biết đấy, lúc đầu không có ai bị thương. Nhưng nếu 24 giờ trôi qua mà chúng tôi không thu được mẻ lưới nào, chúng tôi phải thay đổi kế hoạch. Không còn lựa chọn nào khác. Chúng tôi phải đưa anh ấy lên bờ để được chữa trị tốt hơn. Thuyền trưởng Scott phải đưa con tàu trở lại cảng Hà Lan cách đó 322 km để gửi người công nhân bị thương lên bờ, rồi chuyển tới Seattle để phẫu thuật. Một lần nữa bị chậm trễ kế hoạch nên Scott đã đưa ra một quyết định dũng cảm. Ông lại bám theo lịch trình và cho tàu đi xa hơn về phía Bắc. Ông cố gắng đi đến đảo Free Willows xa xôi cách cảng Hà Lan 402 km. Phải mất khoảng 17 giờ để đến được đây. Nếu quyết định sai, chuyến ra khơi đánh cá của tàu Alaska sẽ bị thất bại hoàn toàn. Quay trở lại dốc Bắc, giàn khoan nặng 1.200 tấn Trojan Rig 16 đang hướng tới đảo Endicott, cách đó 24 km về phía Bắc và cách bờ biển 1,6 km. Phía trước là vị trí khó khăn nhất của chuyến hành trình, con đường băng. Chúng tôi đã vượt qua chặng đường dễ nhất và giờ đây đang tiến vào con đường băng. Vào mỗi mùa đông, người ta lại xây dựng một con đường băng ở đây. Các xe tải chở tuyết tới cho các máy công trình san gạt.
Sau đó, một xe bồn chứa 26 mét khối nước phun nhiều lớp lên đến khi mặt đường dày khoảng 0,2 mét, đủ cứng để chịu được tải trọng của một cỗ máy nặng hơn cả chiếc máy bay Boeing 747 chứa đầy hành khách. Tuy nhiên, việc không thể xử lý hoàn toàn các túi khí ở trong băng khiến cho mặt đường rất dễ bị vỡ. Vì thế, một người đã được phân công đi bên cạnh để phá bỏ những trở ngại này và giữ cho xe đi đúng đường. Vâng, chúng tôi đang đi sát với mép vạch. Tôi đang cố gắng để nó đi đúng đường. Nếu giàn khoan đi quá xa về phía bên phải, nó sẽ trượt khỏi đường băng vào những vùng chưa được kiểm tra. Nếu đi quá về phía bên trái, nó có thể va vào đường ống dẫn dầu từ đảo Endicott. Khu nhà ở được di chuyển ở khoảng cách an toàn phía sau. Đó là nơi trú ngụ ấm áp cho kiếp công nhân và thật tuyệt khi nghĩ tới nó. Cơn bão từ vùng Siberia đang tiến đến gần và nhiệt độ hạ xuống chỉ còn âm 15 độ C. Đột nhiên có chuyện gì đó xảy ra. Chúng tôi có 2 lốp xe bị xì hơi. Một chiếc lốp bị non hơi, do đó chiếc còn lại phải chịu toàn bộ tải trọng. Có thể tải trọng quá nặng đã khiến ma sát và nhiệt độ tăng cao. Nóng và cũng rất nguy hiểm nữa. Vài năm trước, chúng tôi đã gặp trường hợp lốp quá nóng và bốc cháy khi vận chuyển giàn khoan. Vụ cháy cũng làm thủng một lỗ trên băng. Không có ai bị thương, nhưng việc di chuyển thiết bị phải tạm dừng cho đến khi thay xong 2 lớp mới. Và sự khắc nghiệt của thời tiết dốc Bắc đang đè nặng lên vai họ. Cách đó 1.127 km về phía tây nam, tàu Corbin Force với tải trọng lớn kéo theo xà lan chở đầy hóa chất đã băng qua một nửa vịnh Alaska. Họ đang hướng tới Prince William Sound, cách đó hàng trăm km. Thuyền trưởng Lyle Ackerland đã lái tàu suốt từ chập tối. Lúc này, chàng thủy thủ 26 tuổi Chris Mark sẽ thay ông cầm lái. Dự báo cho biết thời tiết tốt, nhưng lúc 2 giờ sáng mọi thứ đã thay đổi. Gió giật 80 km/h và những con sóng cao 9 mét đang va đập mạnh vào tàu kéo và xà lan. Xà lan vẫn ở phía sau chứ? Xà lan vẫn ở phía sau. Biển động dữ dội khiến dây kéo bị căng một cách nguy hiểm. Chris cố gắng điều chỉnh bằng cách khởi động lại động cơ. Công việc quan trọng nhất của anh trong đêm nay là giữ cho dây kéo xà lan không bị đứt. Phải đối mặt với cơn bão mùa đông, thủy thủ đoàn tàu Corbin Frost đang chiến đấu để kiểm soát chiếc xà lan. Sau 3 ngày trong cuộc hành trình 4 ngày lên đên trên biển, họ đang ở trong vịnh Alaska. Nếu dây kéo bị đứt, xà lan sẽ ngay lập tức bị cuốn đi vào trong đêm đen. Phó thuyền trưởng Chris Mark đã cầm lái suốt cả đêm. Lúc cơn bão đi qua cũng là lúc mặt trời lên, xà lan vẫn được kéo ở phía sau và các toa tàu chở hóa chất vẫn ở nguyên vị trí. Thật tuyệt vời là mọi việc đều ổn thỏa. Tôi không hiểu sẽ thế nào nếu có trục trặc xảy ra trong ca trực của tôi. Khả năng vượt qua sức ép công việc của Chris đã khiến cho cả thủy thủ đoàn khâm phục. Anh ấy đã làm rất tốt. Anh ấy đã cho tàu đi chậm lại để mắc tới dây cáp và chắc chắn rằng mọi thứ trong tầm kiểm soát. 12 giờ sau, họ vượt ra khỏi vịnh và tiến tới Prince Rupert Sound với một thử thách cuối cùng, đó là thời gian. Cơn bão đã giữ chân tàu kéo trong đúng một ngày dài. Bắt tay vào việc nào! Năm ngày sau khi khởi hành, cuối cùng họ cũng đã tới được cảng Whittier, Alaska. Tàu Corbin đã hoàn thành nhiệm vụ mà những người ở Đông Nam Alaska giao cho họ. Tuy nhiên, thủy thủ đoàn biết rằng vào chuyến hành trình tiếp theo, mọi thứ có thể sẽ không may mắn như thế nữa. Lần này chúng tôi đã gặp may, nhưng cũng có thể lần sau sẽ không được như thế nữa. Thời tiết là một cô tiểu thư đỏng đảnh, không thể đoán trước được.
Phía trên dốc Bắc, lốp xe mới cuối cùng cũng đã được mang đến từ một ngôi làng cách địa điểm xảy ra sự cố 29 km. Cần phải thay chiếc lốp này trước. Nhiệt độ xuống thấp đến âm 20 độ C và cái lạnh cắt da cắt thịt. Sau khi tiếp tục lăn bánh, ngôi nhà của các công nhân đang cố gắng bắt kịp với giàn khoan Rig 16. On the road again, the camp has to catch up with Rig 16. Đừng để nó đi quá xa về phía trái. Đó là ống dẫn dầu. Chúng ta sẽ không bao giờ muốn làm cho một ngày làm việc của mọi người bị rối tung lên và để mọi người bị sa thải. Lạnh quá, chắc nhiệt độ chỉ khoảng âm 15 độ C. Phía trước là điểm đến của họ, khu giếng dầu ở đảo Endicott. Ahead, their destination, the oil wells on Endicott Island. Cho đến giờ mọi việc vẫn khá ổn. Khu nhà cuối cùng cũng đã bắt kịp giàn khoan và được cố định xuống mặt bằng trước khi cơn bão tới. Khi gió ngớt đi, đã đến lúc cho Rig 16 vận hành trở lại. Chúng ta làm gì tiếp theo đây? Ta phải lắp đặt giàn khoan. Sẵn sàng chưa? Dây cáp căng ra nâng 75 tấn thép lên độ cao 45 mét. Chúng tôi phải dựng giàn khoan lên cho kịp thời gian. Cảm giác thật tuyệt khi mọi việc theo đúng kế hoạch. Khi cabin được lắp đặt và Rig 16 vận hành trở lại, kiếp trực có thể bắt đầu sửa chữa thêm một giếng dầu nữa ở một nơi hoang vắng và lạnh lẽo. Cách đó khoảng 1.600 km về phía nam, trên biển Bering, thuyền trưởng Scott Simon đưa ra quyết định cuối cùng cho chuyến ra khơi của mình, đưa tàu Alaska Ocean vượt qua quãng đường dài 402 km về phía đảo Plivilos xa xôi. Quyết định của ông được đưa ra dựa vào hướng đi của đàn cá Minh Thái Alaska. Đây là lúc để xem xét liệu quyết định này có đúng hay không. Tín hiệu màu đỏ đây là đáy biển. Chúng tôi dự đoán nơi này sẽ tập trung một lượng cá lớn. Tất cả thủy thủ đoàn đều tập trung vào đếm. Chúng tôi thu được khoảng 100 tấn. Bước đi rủi ro của Scott cuối cùng cũng mang lại kết quả. Tàu Alaska Ocean đã tới đúng nơi và đúng lúc. Xưởng chế biến dưới boong tàu lại bắt đầu hoạt động hết công suất. Nơi này có rất nhiều cá và chúng tôi đưa xuống xưởng chế biến khoảng 450 tấn một ngày. Còn 25 tấn nữa là đủ và chúng ta có thể về nhà. Sau một tuần ra khơi đánh cá, tàu Alaska Ocean cuối cùng cũng đã lấp đầy các khoang hàng của nó với 2.400 tấn cá. Vậy là đã xong. Chúng tôi phải rửa sạch lưới, lấy hết các mảnh vụn cá ra và chuẩn bị lưới sẵn sàng cho mùa cá tiếp theo. Tôi rất mừng vì nó đã kết thúc. Đây là một mùa cá bội thu. Ở Whittier, 48 toa hàng từng được kéo bởi tàu Corbin Foss băng qua vịnh Alaska đã trở lại mặt đất và được đưa vào sâu trong nội địa. Ở dốc Bắc, giàn khoan Ryan Rig 16 đang giúp mang lại cuộc sống mới cho giếng dầu cũ kỹ khác. 1, 2, 3, đẩy nào! Những cỗ máy khổng lồ này đã vượt qua được những thách thức khó khăn của thời tiết để giành chiến thắng.
Tuy nhiên, thiên nhiên ở Alaska sẽ không chịu lùi bước. Mùa đông tiếp theo sẽ mang đến một trận tái đấu hoành tráng. Kíp làm việc và các thiết bị máy móc sẽ quay lại vũ đài và sẵn sàng nhận lời thách đấu.